Em mến chào các bạn. Hello everyone, welcome to the Nail Tip Show. Do you have clients that intimidated by soaking off or e-filing when you take the gel polish off? Well, I have a brand new product that I think you might be interested in. Today I'll be doing a review and a demo on Cuccio Veneer Peel It. It's a pre-base product. Basically what it is like an extra step you put on before the base coat, and it allows you to peel it off so then you don't have to soak it off or e-file it off with gel polish. So this is another healthy alternative. So let's get started and I'm gonna show you right now. So hôm nay em sẽ chia sẻ với các bạn là một cái sản phẩm mới trong ngành nail ha. Cái này nó gọi là của hãng Cuccio Veneer line, mà nó gọi là Peel It. Peel It có nghĩa là sao, là nó rất là hay, là thí dụ các bạn mà có khách hàng mà không thích soak off hay là lấy máy dũa mài đi cái gel polish thì các bạn có thể dùng cái sản phẩm này. Nó là sản phẩm mà để cho các bạn có thể tháo cái gel polish ra mà không cần nhúng, không cần mài nó xuống. So cái sản phẩm này cũng rất là đặc biệt, thì hôm nay em sẽ chia sẻ cho các bạn cách dùng, và sau đó em sẽ tháo một ngón ra cho các bạn thấy sao mình có thể tháo ra mà không có hư cái móng thịt của người khách mình ha. For step by step, you basically push back the cuticle ha. Trước khi các bạn làm thì push back cái cuticle chút xíu ha. Ok, mình push back hết nguyên cái bàn tay ha. Buff a little bit, so basically lấy cái buffer and buff. You want to buff, I would say at least 180 grit. Okay, take a cleanser. I'm just gonna spray her a little bit, sanitize, some chùi, and let it dry a little bit. So the first step is prep. Basically it's a dehydrator. So mình put it sparingly on top of the nail plate. Okay, then next you follow step number 2 with fuse. Okay, this is for pH balance. Same, sparingly on top of a nail. Okay, so the key here is the next step. So next step you use Peel It. So it's a pre-base. So cái này nó sẽ giúp cho mình cho nó peel ra dễ. Okay, so you want to apply it on, and you don't have to use LED lamp or UV lamp with this. Basically this is just air dry, so you need to let it dry for about 10 seconds, then you can go on with the next step. So basically I'm just gonna apply on entire nail. You want to make sure you cap the tip, and you do that on entire hand. Okay, and by the time you're done with one hand, you can go ahead, I would say at least about 10 seconds. So then you can go on with the next step, base. So các bạn apply cái step Peel It, các bạn không có cần bỏ vô máy, các bạn chỉ bỏ để cho nó khô khoảng chừng 10 giây là các bạn có thể go on the next step, which is the base. Okay, so bây giờ em sẽ làm cái base ha. So basically mình cái này là cái base gel. So you apply it on entire nail. Okay, cái base này là cái gel base. So we have to put under the lamp for 30 seconds. So you finish that, finish the whole hand, and you put in the lamp for 30 seconds. So after 30 seconds, I'm gonna go in with 2 coats of this color. It's called Heart and Soul.
The peel it is specially formulated with Cuccio veneer gel polish. If you guys don't have Cuccio, it's better to pair it with 100% gel polishes. Otherwise, it would not work with hybrid gel polish. Okay, you guys. So make sure you keep that in mind. So right now, I'm gonna go in with the first coat of this color, Heart and Soul. Okay. Các bạn mà có dùng cái Cuccio, hiệu Cuccio Peel It, các bạn phải dùng cái gel polish mà 100% là gel không nha các bạn. Nếu mà các bạn dùng những sản phẩm nào mà gel polish mà không có phải 100% á, thì nó không có work well ha. So bây giờ em sẽ bỏ một lớp đầu thôi nha. Cái màu này rất là đẹp, nó gọi là Heart and Soul của Cuccio. Thì bây giờ em mới đi cái lớp đầu thôi. So I'm just gonna keep on applying the first coat, and I'm gonna make sure I cap the free edge as well. So we're gonna go in the Cuccio Max Pro 2 LED lamp for 30 seconds. So after 30 seconds, I'm gonna go in with the second coat. Sau đây, sau 30 giây em đã clear cái lớp đầu rồi ha. Bây giờ em sẽ bỏ cái lớp thứ hai, cũng là cái màu của Cuccio Heart and Soul. Em sẽ đi cái lớp thứ hai ha. Sau khi em sơn xong lớp thứ hai ha, em sẽ bỏ vô máy Max Pro LED lamp for 30 seconds. So after 30 seconds with the second coat, I'm gonna go in with the top, and will be my last coat. Okay, bây giờ em sẽ bỏ một cái top coat ha trên cái ngón này. Cái này là cái lớp cái step cuối cùng ha. Yeah, cái màu này rất là đẹp, em thấy nó cũng very pigmented. It's really a good color, called Heart and Soul. You get interested. So now this is the final step. I'm just applying top coat. Okay, and you're gonna go in LED lamp for 30 seconds. Sau khi 30 giây, cái top after cái top coat em sẽ chùi tại cái lớp top coat này nó có cái tacky layer. So you wanna remove that tacky layer. Okay. Wow, it's very nice. So now I'm just going to apply the oil so you can see the results from that. And then I'm going to show you how you peel it off. And I'm going to look how pretty that is. Right. So now I'm going to show you how to peel it off. So I did this on this hand. I did it a few days ago. So now I'm gonna share with you how to kind of like peel it off. So you simply just kind of like work on the sides. Các bạn muốn tháo ra, các bạn chỉ lấy cái đồ này bên hông chút xíu ha. So the side, just kind of push. I just want to share something with you that I find that it's a lot easier to take it off after 2 weeks, but I feel like since this is fairly new, just for like few days, like 2-3 days, because I just put it, I find it a little harder. So just, you know, rule of thumb. So basically, do you see how I did it? You see it? Basically, I just push the side and just continue lightly. I'm not putting any pressure, and you see it, how I just gently push, and then I gently just kind of push it up
like that, and then eventually you just use a tweezer and peel that off. But I'm not putting any pressure, I'm not damaging her nail bed at all. You see it? And you are able to peel the whole thing. So you're just pushing lightly. You don't want to, again, you don't want to damage it. Look, oh my goodness, how cool that is. It's come in one piece. Ooh, let me do that again. So bây giờ em sẽ cho các bạn thấy ha. So the key here, let me do this. You just kind of push lightly. You don't want, again, các bạn đừng có bỏ too much pressure ha, đừng có làm nặng tay quá. Mình không có muốn đè nặng xuống cái bàn cho cái móng tay cho nó hư ha. Mình chỉ muốn lấy cái da, cái giống kéo cái da chết nó ra, rồi từ từ có cái chỗ nó hở các bạn nảy nó ra thôi, nhẹ nhẹ thôi ha. So then để mình lấy nguyên miếng ra luôn ha. So đừng có bỏ too much pressure ha. Đó, em cứ lấy từ từ nó ra. Nếu mà các bạn em làm thử trong 2 tuần mà sau 2 tuần mà các bạn tháo ra em thấy nó dễ hơn. Còn cái này tại em mới làm được có 2-3 ngày à, nên cái ngón nó cũng còn hơi mới nên nó hơi khó chút xíu, nhưng mà em muốn cho các bạn thấy là lúc mình tháo ra ha, cái móng nó không có bị hư. So you can see there's no damaging to the nail bed. Nail plate, I mean, is nicely. So you just take a tweezer and slightly pull off. Đó, kéo cái tweezer ha, kéo từ từ thôi. You don't want to pull too hard either. But you can see I'm not putting any pressure, and just slightly pull off. Ooh, so satisfying. Kind of fun, guys. Pretty fun. Does it feel weird on your finger? No, it feels nice. Doesn't feel like it's hurting me. It doesn't feel like it's hurting my nail bed either. So yeah, see, it comes in one piece. This little white thing, I find that it's not your nail. Okay, don't be scared. It's not. I think it's part of the residue from the base coat. So yeah, and you can just, if you see some glossy top, you can easily take acetone and wipe it off. Let me show you off right now. So basically you just have to use alcohol or acetone to take it off, and that's it. You see, you could tell there's no damaging, and look how pretty fun that is. Pretty satisfying. So đó, và các bạn thấy không, em đã peel hết 2 cái ngón. Thì nếu mà sau 2 tuần á thì nó sẽ dễ lấy ra hơn. But this is a great way to take off gel polish actually. You just saw how I did with the application, and then this is how I peel it off. I just did the 2 nails just to show you there's no damage to the nail plate. All you do is, again, buff it, push the cuticle, and follow the simple 5 steps. Okay. If you guys already have Cuccio line, all you could do is you could buy this separately by itself, or it comes by itself like this. You can buy just this, or if you want to start out and just try it, I recommend this kit. It's pretty cool. Again, it comes with all the bottle that you need in here to start with. So you have the prep, the fuse, and the peel it, and then a coat of Heart and Soul, which is the color that I just did on her. It comes with the kits. So yeah, either you start with the starter kit or simply purchase by itself. Okay guys, I hope you enjoyed that video. I find it pretty intriguing and interesting because, again, for those that intimidated with soaking off or e-filing your gel polish off, then this is another healthier alternative to take off gel polish. Just peel it off. Okay, thank you for watching guys. Em cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình. Em cũng mong các bạn vừa coi cái video này đã coi cái cách em hướng dẫn cho các bạn cách dùng của cái Cuccio Veneer Peel-It cái pre-base này. Thì nếu mà các bạn không thích làm soak off hay là dũa gel polish off thì các bạn có thể dùng cái cách này cũng rất là hay, là tại vì mình không có làm hư móng ha. Các bạn peel it mà cái móng nó vẫn còn giữ healthy và nó không có làm damage
thì check it out. Alright guys, thank you so much for watching and be sure to subscribe our channel and comments below. Follow us on Instagram and Facebook as well. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình and we will see you next video. Bye guys.